chưa mọc thì làm ăn cái gì. Thôi vậy. Thật vãi đái thật. Đéo hiểu kiểu gì. Điên à. Thế thì đỡ thế lộn nào được. Nào. Sẽ làm thế với người ta. Con này ui Cái lồn gì nhở? Hay vãi lồn được bạn. Địt mày phải hút cân rồi. Được bạn. He. Thôi đành vậy. Cú lừa đi còn mà. Thế thì đỡ thế lồn nào được bây giờ đây. Địt mẹ à chúng mày. Demo phải đéo cho ai ngủ à. Thế thì ông già ơi, tôi giống ông rồi đấy. Vãi lồn. Địt mẹ. Địt con mẹ mày không cần hỏi han này là kiểu con đùa là con đấm cho liên tục vào mồm. Đéo trượt cái lồn đâu cả. Địt mẹ. Đi địt đấm liên tục vào mồm. Đéo hiểu kiểu gì. Đẻ đứa con khôn. Mát lồn rười rượi. Xong rồi. sao em Lừa rồi. Chất như nước cất anh ơi. Được anh. Ngon vãi cả lồn ra. 20 tuổi không mất trinh. Đéo hiểu kiểu gì luôn. Có cái lồn đéo bao giờ luôn. Địt mẹ mày không ra. Thế không được rồi. What? đây anh ơi Kinh địt mẹ mày hành kinh hay là địt mẹ mày người kinh vậy?